Leo cột điện bằng sào ở Hà Nội. Trèo cột điện không có trang thiết bị an toàn, thậm chí chỉ dùng 4 cột bằng luồng dựng lên để lấy chỗ đứng. Những người thợ này đang hàng ngày đánh đu với tử thần. Chiều tối ngày 17 tháng 7, nhiều người đi qua đường Nguyễn Phong Sắc ở Hà Nội đã kinh ngạc khi nhìn thấy một thanh niên treo lên cột điện cao đến khoảng 20 mét để cắt bỏ dây điện hạ ngầm mà lại hoàn toàn không có trang thiết bị an toàn. 4 cây cột bằng luồng được chống lên để làm chỗ cho người thanh niên đạp chân. Chúng chỉ được buộc lại với nhau bằng những sợi thép mỏng. Người thanh niên đi chân không đứng trên cột luồng đơn sơ và chênh vênh. Trong khi đó, tay cầm chiếc kềm cố cắt những sợi dây điện.